Rồi cắm nhầm 220 đã chạy ok nhá. Này các bạn nhìn này, hơi nó lên này. Con này thì khả năng là bác thợ cũng tháo nó mất áp suất rồi. Này các bạn nhìn này, mình tắt đi nhá. Đấy, không thấy nó xì lên. Con này chắc nó xì hơi nặng quá nên các bác tháo thành nồi cao tần này. Đấy, ướt này, vì hơi ướt này. Đấy, con này thì mình sẽ liên hệ với khách hàng. Khách hàng muốn fit thì mình sẽ fit nhá. Quay lại với công việc thường ngày nhá, sửa con nồi Sunny xoài nhá. Cắm nhầm 220 này, chắc là khách vừa mới trao được cơm xong này. Cắm nhầm này. Mình sẽ ghim điện xem nhá. Điện xem nó có xem tình trạng, bắt tình trạng nó như nào nhá. Cắm một trục chập này. Không thấy ăn dòng hay không có xi nhê một tí nào nhá. Khả năng con này lại có khả năng có khi chết công suất rồi. Mình không ăn một chút nào nữa nhá. Đây mình thấy cái phích cắm này, phích cắm nó có hiện tượng này, hiện tượng sùi này, có khả năng là nó bị gãy. Thì mình sẽ check qua nhá. Có khi để mất điện thì khách lại thường cắm nhầm. Này, check này, tiêm cho nó 2 mũi, ok này. Vậy nó ok nhá, cả hai bên đều ok. Nhưng cái này nó hiện tượng kiểu như sùi màu gà này, sùi lên này là báo hiệu là sắp gãy nhé. Vậy là điện đã vào rồi, mình tháo ra nhá, tháo ra xem thực tế nó sẽ bị làm sao. Dòng Sanier này nhá, thì khi mình cắm nhầm 220 thì khả năng sửa săn xoài này, sửa nó tỷ lệ nó cao hơn là những cái dòng Sanier mặt quỷ nhá. Sanier mặt quỷ thì khả năng sửa chỉ có thay bo mạch mới thôi. Nên các bạn gửi sửa thì thường là gửi cho mình bo mạch thôi. Vì cái khả năng tỷ lệ cứu hên xui nhá, nhưng mà vẫn cứu được đấy nhá. Mình cũng sửa được cũng khá khá này. Các bạn dùng này, các bạn nhớ này, thỉnh thoảng lâu lâu là vệ sinh cái chỗ hốc gió này nhá, cho nó sạch sẽ này, nó không bị hút bụi bẩn vào bên trong và gây ra kiểu thời tiết lồm ẩm bẩn ở miền Bắc này, là nó hút vào, nó dính vào quạt này, là vào phần bo mạch là rất dễ bị chập nổ nhá. Đây mình lấy cái chổi sơn mình vệ sinh này. Con này thì khả năng nó bị tháo rồi này. Mình nhìn cái quạt nó bị ngược này, các bạn nhìn này, quạt lắp ngược nhá. Ốc là hai ốc đã bị tháo rồi này. Đấy. Vậy khả năng là tình trạng là đã được thợ trước tháo rồi. Lúc này cũng mất ốc này. Còn bắt mỗi hai con ốc chéo thôi. Nên mình vừa vận mãi mới được con ốc ở đây các bạn ra nha. Vì cái bác thợ ở bên bắt con ốc ở góc bên này nó cắm mà nó cứ chéo. Đấy, mình vừa phải tháo, mình vừa phải công ra nó mới ra. Này các bạn nhìn này, quạt nắp ngược nhá. Quạt này nắp nó cái chiều này nó úp mặt vào trong nhá. Nên khả năng tình trạng nặng rồi nên là phải chuyển viện đây. Con này mình cắm mình không thấy một chút ăn ít dòng là 1-2 W không có, nên khả năng con này dễ bị chết công suất hay là cục gì đấy, nó không có điện vào mạch nhé. Đây, cũng tháo mất hai ốc nhỏ ở đây này. Đây đâu có hai con ốc giữ cái mặt này này. Đấy, tháo rồi. Nói chung là sửa chữa thì nhiều khi nóc vào. Đây các bạn nhìn này.
Đã khả năng câu cầu chì rồi này, tháo ra xem. Có khi mà chết bố rồi bị xử lý rồi nên cắm nó không có một cái tín hiệu nào báo là còn điện vào. Đây mình sẽ tháo hết ra. Những cái dòng này là mình thấy chuyển 220 này chạy nó khá là ổn nhé. Đấy, biết ngay mà, chết nổ, chết cả công suất này. Đấy. Bảo sao không có một tí điện nào vào mạch. Mình cứ mà thay cái con gì đây? Thay cái tụ gì đây? Mình nhìn không rõ này, mình zoom cho các mọi người xem nó là con gì này. Mình nhìn không rõ này. Hai hai một k này. Đây cũng 221 cũng chuẩn đấy. Mà chết công suất này mà sao lại không nhìn nhỉ? Đã thay con này thì phải nhìn ở đây biết chết công suất nhỉ? Cũng hơi lạ đấy. Hay là khi lối khi nối những cái điện cầu chì, điểm đất các thứ vào đây thì cắm mà nó lổ nhỉ? Để mình tháo ra mình xem nha. Tháo ra, nhấc ra để xem mạch nhỉ. Mình tháo cái bo khiển ra đây. Thấy màn hình vẫn lên nhưng mà phải check xem là bo khiển nó còn sống không này, mình sửa nhé. Chứ bo khiển mà nó tét, bo khiển nó chết thì mình cứ cố đấm ăn xôi mình đi sửa bo nguồn thì nó rất mất thời gian, nhiều thời gian nhé. Nên là làm này. Vào đây mình đi đo đã nha. Tiến hành đo khiển nha, để đo biết cái này sống hay chết nhá. Các bạn nhìn này, góc này có một con tụ này. Mình để thang đo diode hoặc là thang đo thông mạch nhá. Mình cứ đo nó mà nó thông mạch này mà nó cứ kêu. Đấy. Kêu hai chiều nhá. Còn kêu một chiều này là khả năng vẫn cứu được nhá. Còn kêu hai chiều thì là thôi vứt luôn nhá. Kiếm cái khiển khác nhá. Thì hãy đi sửa bo công suất nhá. Đây là bo này có ký hiệu là MT108M này. Đây các bạn nhìn này, trên bo công suất nó cũng ký hiệu nhá. Bo MT108 ấy. Đấy. Nên là mình có mua bo công suất hay bo khiển thì các bạn phải mua nó đồng bộ nhá. Không cắm không đúng là nó đi tong luôn đây nhá. Nên là không phải cứ mặt giống là mình cắm đâu. Sau lại do ông nọ cầm bà kia nhá. Cái con này mình đấy, cái quạt này sau mình sẽ vệ sinh rồi mình lắp lại đúng cái vị trí này. Nó quạt nó cái này nó phải quay ra ngoài này. Đây mình vệ sinh xịt sạch hoặc là lấy cái chổi sơn mình quét đi. Quét sạch sẽ, vệ sinh sạch sẽ đi, mình lắp vào. Mình đang sửa thì có một bạn ở Linh Hiệp gần đây, bạn ấy muốn sửa cái nồi cơm cắm nhầm này. Ở gần khu Linh Hiệp là Từ Sơn, khu Yên Viên các thứ là gần nhà mình nhé các bạn nhé.
ở gần thì mình Từ Sơn thì cách Hà Nội thì gần mà, bước qua Từ Sơn cái là đất là Hà Nội rồi. Ngày xưa Yên Viên thì cũng thuộc đất Bắc Ninh mà, thuộc Hà Bắc ngày xưa đấy. Và các bạn mà nghe cái bài Bên kia sông Đuống ấy của nhà văn Hoàng Cầm ấy thì các bạn biết đấy, bên kia sông Đuống đấy. Ngày xưa cái địa phận tỉnh Hà Bắc rất là rộng lớn nhé, gồm một số, kể cả một phần của Hưng Yên cũng thuộc Hà Bắc đấy. Giờ tách tỉnh rồi thì Bắc Ninh thành cái tỉnh bé nhất nước, mà Từ Sơn mình thì lại gần cửa ngõ của thủ đô này. Rất là nhiều lần Hà Nội cũng muốn sáp nhập Từ Sơn về, nhưng mà Bắc Ninh thì không muốn. Mà thực sự là mình cũng không muốn gọi thành Hà Nội 5, Hà Nội 6, Hà Nội 7 đâu. Đi học ngày xưa thấy các bạn ở xa cứ nghe thấy mình mang danh Hà Nội 7, Hà Nội 8 nghe thấy chán cực kỳ. Mình thì chỉ muốn mình là người Bắc Ninh thôi. Con nói nhiều lúc thì nó cũng bị lẫn nhé. Nhiều khi đi ra ngoài, nhiều khi mà bảo hát là mình rất là ngại, vì cái giọng nhiều lúc nó cũng bị ngọng. Mà thực chất là đi ra ngoài là mình cũng sửa được, nhưng mà về thì nói chuyện với mọi người quen, xong nó nghe cái giọng nó quen là nó hay bị nói lẫn ấy. Nên là nhiều khi chú ý thì lại không sao. Đây, con này là chết cầu trì này. Chết cầu trì, chắc chết cả sò rồi. Mình sẽ đo cho các bạn xem nhé. Để thang đo thông mạch đi. Chết thì bọn này nó chết thẳng cẳng luôn này. Đây nhá, chân 3 chân của không chết cầu trì nha. Không chết IGBT nha. Thì có khả năng nó xông chết đấy thôi. Mình sẽ đo cầu diode này. Thông rồi nha. Do nó xông điện đấy, xông điện cao này, nó chập 2 pha AC này. Nó điện nó cao đến mức nó làm chết con cầu diode đây nhá. Còn cái con sò này thì nhiều khi xông lên là mình đo tại cái thời điểm mà mình đo là nó không chết đâu, nhưng mà khi mình lắp cầu diode vào mình test là nó vẫn cứ bùm nhá, nên là hên xui thôi. Nên là nhiều lúc mình sửa nó không chết, nhưng mình thay vào thay cầu diode, thay sò vào là vẫn bùm như thường. Đây là họ đã thay rồi này, mình sẽ thay cầu chì mới này, thay cầu diode mới này. Không, kiểm tra xem có nguồn có vấn đề gì không nhá. Mình tiến hành thay cầu, thay sò nhá. Sò thì không còn thay đi, nó chết thì mình lại thay tiếp đây. Mình đã thay cầu diode, thay cầu chì khác nhé. Làm từng bước một này, nó chết thì mình lại sửa thôi. Hỏng ở đâu mình sửa đấy. Nhiều con trong tình trạng mà chết tình trạng nó mà chết sò ấy là mình thấy tỷ lệ không cứu được là rất là cao nhé. Con này thì mình hiện tại là mình không thấy chết sò, nên là khả năng là cứu là nó sẽ cao hơn. Thế là kinh nghiệm mình sửa nhiều thôi. Nên là những con nào cắm nhầm nó có nhiều dạng lắm. Nói chung là nói cắm nhầm thì thực ra có nhiều khi cũng không đúng đâu. Mình phải nói nó là quá áp.
áp nó cắm nhầm nó phụ thuộc áp cao áp thấp. Nhiều lúc mà cắm nhầm nhưng cái áp nó thấp nó không đủ để mình chết sâu nhá, thì dễ sửa. Khi mình sửa những cái mà nó nhiều như xông điện 2 pha lửa nhé, 2 pha lửa nó làm cho mình chết. Đấy, nhiều khi lại nhẹ. Đấy. Hay thay cầu chì này. Còn đúng quy trình mình cứ thay hết các thứ thì mình mới hãng thay cầu chì. Mình làm quen rồi thì mình cứ chiến đấu thôi. Đấy. Cái cục thiếc này mình rơi không? Lần trước rơi một phát vào chân đau vỡ luôn cả cái mép này. Mà cái cục thiếc này nặng gần 1 cân đấy các bạn ạ. Đau điếng luôn. Nhiều khi làm nó lăn lông lốc, nó lăn từ trên bàn xuống. Ngồi sửa mình thời gian nhiều khi nó rất là bận, mà quay thế này thì mình lại không đeo được khẩu trang này. Nhiều khi khói mà không bật hút khói nên thì ho. Nên các bác làm nghề này thì chịu khó đầu tư cái bộ phận hút khói nhá. Mình mua cái hút khói là để mình chế vào thì khá là to rồi, nhưng mà mình chưa có thời gian. Chưa có thời gian để mình ngồi mình chế để nó hút cho nó hút khói cho nó khỏe, mà nó không gần cái chỗ mình làm việc. Bật đây nó có ù đấy, các bạn nghe thấy ù ấy. Nghe nhiều khi hôm nào hàn nhiều nghe đau đầu luôn đấy. Mình thì có thói quen mình hay đắp thiếc vào mình hút, nên là cái lượng khói mình hít vào nó lại nhiều hơn. Là cái hút như thế này thì nó lại sạch. Mình có cái đầu vịt cắt từ cái cao áp tivi ra ấy. Nhưng nhiều khi cũng vẫn lười nắp cái đấy. Nó hay cũng cái bảo vệ cái đầu này tốt hơn này. Cái này mình mua rẻ mà, mua trên Shopee hình như có mấy nghìn một cái. Đợt mình săn mình mua hình như là mấy chục cái dùng dần. Dạo này stress nên là nó hay bị chua, là mình sửa cảm giác nó bật cái quạt hút này nó cứ ù ù đau hết cả đầu các bạn. Công việc căng thẳng, nhiều khi chiến đấu một mình nó khá là vất. Con này may là qua tay thợ, nhưng mà các bác không chuyên này là các bác lối cầu chì vào, lối vào là may là các bác ấy không nối cầu chì vào. Nối cầu chì vào có khi nó bị lặng hơn. Đây mình tháo hẳn ra này này, nó vẫn dính này. Đấy. Đây thực ra cái này mình bỏ là cái miếng nót để đi được nhá. Nhiều khi mất thì các bạn có thể kệ nó được. Còn nhiều cái như máy hàn, nhiều cái mình không nót vào là mình ăn đòn đấy các bạn nhé. Hoặc là cái nồi cơm nó có chạy 2-3 sò ấy thì là phải lót đấy nhá. Không lót là mình sẽ ăn đòn ngay đấy. Đây mình bóc nhẹ nhàng khỏi nó rách nhá. Nhà sản xuất nó như thế nào thì mình cứ làm thế thôi, không đi đâu mà tranh khôn tranh ngoan với nhà sản xuất làm gì cả. Có những cái thì mình cũng cần cải tiến ấy. Nói chung là khi sản xuất họ cũng tính ra cái lượng, tính ra cái tiền họ bỏ ra này,
nhiều khi họ phải cắt bớt đi để cho nó giảm cái giá thành xuống. Đấy. Đây mình sẽ nhìn cái chân của nó mình bẻ giống nhá. Đây mình sẽ bẻ, bình thường là mình sẽ bẻ hết. Đấy, bẻ giống như thế. Sau mình nhìn cái chân này nó khác này, mình bẻ lại này. Đây mình lại cắm vào thôi. Có khi nhiều khi lại ở pan nhẹ nhàng, nhiều khi thì đen thì cũng sửa nó cũng vất. Nói chung là làm nghề nhiều khi nó may mắn à các bạn. Đây mình thấy hình như là mất cái ốc về vặn vào đây rồi. Đây nó có một cái ốc vặn vào đây nữa này để giữ cái mạch này vào đây này. Nhưng mà mình không thấy nhá. Đây mình vừa kiếm con ốc này, vặn vào để cho nó giữ cái mạch nó bị trôi. Đó. Nhiều khi cái tay này tiếp xúc mới thiếc này, nhiều khi mình hay đeo găng tay, nhiều khi cũng lười. Đấy, mình đắp một tí xong mình lại chuyển sang đắp cái khác thì nó dày nên là thì tiếc nó chưa kịp khô để nó đóng, mình lại cứ hàn nóng là nó chảy hết xuống dưới nhá. Bên dưới mà nhiều khi nó chảy nhiều quá nó sẽ bị dính xuống cái phần miếng nhôm mà nó chập nha. Nên mình cắt bớt đi. Rồi mình sẽ xử lý lại cái phần này. Mình nhìn lại cái con bảo vệ quá áp này, mình thay đi. Mình nhìn thấy hình như là bác thợ trước thay nó cũng chuẩn hàng rồi, nhưng mình sẽ thay hàng chuẩn vào nhé. Thay con tung bảo vệ quá áp chuẩn của Panasonic vào, nó sẽ nhạy và chuẩn hơn, câu lại cho nó ngon lành. Cái này thì mình có thể thay một cái cầu bằng một cái cầu chì nhé các bạn nhé. Cầu chì 3,15 a là ok nhá, không phải thay 2A cũng khả năng cũng là ok. Đây mình sẽ cạo, mình làm lại cái chân này nhá. Đây thì đây mình thay con bảo vệ quá áp vào đây, bảo vệ quá áp này V722U này, hàng Panasonic chuẩn luôn đấy. Các bạn bẻ này, các bạn không nên dùng cái này để bẻ sang bên này nhá. Thì sau khi đó là nó dùng chính cái chân này này bẻ. Đây mình dùng chính cái chân này mình bẻ gập và cái chỗ điểm đứt này là không lên nha các bạn nhá. Đấy, bẻ cái chân này vòng một cái điểm đứt này là không lên nhá. Thì khi đó mà có cắm nhầm nữa là nó xông áp và nó không bị lỗ đứt mất, là nó sẽ xông thẳng vào vi xử lý là nó sẽ bị chết nặng đấy. Họ nhà sản xuất họ tính ra cái đường mạch bé là có cái ý đồ nhá, nó thay cái cầu chỉ đấy. Mình tiến hành xử lý những cái lại nhé, xử lý lại cái chân bác thợ bác đã câu nhé.
mình cạo cái chân nó rộng rộng ra, mình hàn nó bắt chân cho tốt nhá. Còn nhiều khi mình hàn nó không chắc thì nó lại bong là sau lại mất công nhá. Đây mình quen là cái câu bằng cái dây này rồi, đảm bảo đúng 3A luôn nhá. Cái này các bạn có thể câu thẳng nhé. Còn mình thì mình hay tạo theo cái đường của nhà sản xuất. Tại sao họ không đi thẳng mà họ đi cong cong ấy, là có ý đồ nhá. Nhà cứ làm sao giống zin nhất là được. Mình sửa thì mình ưu tiên là zin nhé các bạn nhé, zin nhất có thể. Còn không được thì mình mới phải độ chế đây, độ chế nó phải chuẩn, nó làm việc ok. Nói chung là một số cái dòng Panasonic nó chạy IC-D6563 hay IC6562 nhá, là mình không có là mình phải độ chế nhá, bắt buộc rồi. Còn không thì là mình phải đi kiếm IC tháo tháo máy ra đấy. Chỗ đường mạch trên này thì nó to hơn chút nên là mình sẽ câu đường dây mạch nó to hơn một chút nhá, để đảm bảo lần sau nó cắm nhầm rồi các bạn vẫn sửa được. Không mà mình nối to quá nó cắm nhầm lần sau nó xông một phát này là chết luôn nhá. Khách thì không có nhu cầu lên 220 con này, và không có nhu cầu lắp mạch nên là mình cũng không tư vấn nhá. Đấy, làm xong thì mình vệ sinh mạch này, vệ sinh sạch sẽ để đảm bảo nó không có những cái hạt thiếc nó bám nhé. Mạch nó mà mau như là kiểu như con bếp châu Âu ấy, linh kiện nó sát nhau các bạn, không vệ sinh sạch sẽ là có những cái hạt thiếc mình đã từng dính rồi nhá. Nhiều khi có bác thay pin xong mà tự nhiên thành ăn đòn đấy, thì cái hạt thiếc nó khi mình hút thiếc hoặc là khi mình nó rơi ra nó bám vào cái kẽ chân IC chẳng hạn, IC nguồn chẳng hạn, nó dẫn chân chập lỗ luôn. Đấy, vệ sinh sạch sẽ xong rồi mình cắm lên cho mình test thôi. Mình xem là nguồn nó lên chưa nhá. Này, cắm test nguồn này. Mình sẽ đo các mức nguồn của nó nhá. Bật lên này, chưa thấy ăn dòng vào nhỉ. ZD4 này, ZD4 nha các bạn, nhìn đo này có 11V nha. Để mình nhớ cái mức điện áp thì mình sửa những cái sau nhá. ZD2 này 12,2V là mức 12V nhá. Mình đo nó sai cái giá trị là mình sẽ phải sửa đi cho nó chuẩn nhá. Đây còn ZD3 này 5,5V này, 5,5, 5,6V đấy. Đấy, đo chuẩn ok nhá. Mình sẽ đo cái chân 2 và chân 4 của con TA8316 nhá. Đấy, có 12V này, 12V để cho cấp để nó mở sò nhá. Lái IGBT ấy, có 12V này nhá, là điều kiện ok nhá. Vậy là đủ điều kiện để mình test rồi nhá.
Mình sẽ lắp vào mình test nồi nhé. Mình sẽ tiến hành mình lắp khiển vào nhé, lắp khiển vào để test xem là nó đã lên ngon lành chưa. Đây mình sẽ đẩy xa một chút này, bật lên nhờ bạn xem nhé. Đấy, báo E21 này là báo cảm biến chưa cắm nhá. E21 này là có hai cái cảm biến chưa cắm đấy. Mình sẽ cắm bo vào mình test cho mọi người xem nhé. Và mình sẽ tiến hành cắm cái socket vào nhé, không có chân rắc và để mình sẽ test này. Vì là cái con này nó bị xông mà nó chết, không chết sò nhưng mà chết cầu thôi nhá, nên là mình không lắp vào. Mình muốn test bên ngoài để xem là chạy nó có chết luôn không. Chết luôn thì mình sẽ thay xử lý luôn, mình đỡ phải mất công mình tháo ra lắp vào nó rất mất thời gian. Và những con khác mà nguồn ok các thứ nào mà nó không chết thì là mình sẽ tự tin mình lắp vào mình test luôn. Cái cáp các bạn cắm các bạn cẩn thận nhé. Một khi cáp mà nó lòng vòng gặp tiếc là nó cắm lại nổ bùng một phát hết hơi. Đây mình tiến hành lắp cái mâm từ vào nhé để test nhé. Đây là mình đã cắm socket này, mình sẽ cấp nguồn nhé, bật nguồn này. Mình đang cắm qua bấm trúng chập này, bấm nấu à. Đấy, sẽ nhảy. Các bạn nghe tiếng nhảy không? Nhìn cái bóng này nhảy sáng là nó sung nhá. Sẽ cắm trực tiếp luôn này, chuyển sang lống nhanh nhá. Lống nhanh để mình test luôn cái sung của nó sẽ ăn dòng luôn. Còn không mình mà chọn các chế độ nấu cơ bản thì nó sẽ không ăn dòng luôn nhá. Bấm nấu này, liệu có bùm không các bạn. Đấy, quạt quay rồi, dòng ăn 10A này. Đây mình đấy, các bạn nhìn này. Đấy, ăn dòng 10A này là chạy này. Mình cho nó chạy một chút nữa, như thế này là chạy một chút nữa là đó, nhìn thấy ok nhá. Nó ngắt này. Vậy là quy trình xử lý xong con cắm nhầm Sanyo là cũng như thế này, là theo mình là kinh nghiệm của mình là xử lý là đã ok đấy. Còn nó báo lỗi là nó, đấy các bạn nghe tiếng đấy, đóng mở áp suất đấy, đóng mở van áp suất nó tạch là rất là bình thường nhá. Nhiều bác chưa dùng nồi Nhật bao giờ thấy nó đánh phạch thì mình nghĩ nó có hiện tượng gì nó lỗi đấy. Ăn dòng này 10A này, đấy khá là ok nhá. Để như này là mình lắp mình có thể hoàn thiện này nhá. Đấy, bác có thể tự làm theo nhá. Còn những cái nó bệnh nó nặng hơn thì mình không chuyên thì các bác lên mang ra thợ chuyên nhá. Nhiều khi vọc mà những cái mình không chuyên này mình sờ nó cũng khất, nó hỏng nguồn này, cái này mà mình sửa nhiều khi nó cũng khá là nhức đầu nhá. Cái này nó ra dòng 12V nhá, để lái chứ không phải như con khác 18V nhá. Đấy. Thôi video mình đã dài, mình xin kết thúc đây nhá. Cảm ơn mọi người đã xem. Nhớ cho em một like nhé, comment ở bình luận ở dưới video có những vấn đề thắc mắc để cho video nó được cái YouTube nó đề xuất tới mọi người nhiều hơn nhé. Nhớ cho em một follow để thường xuyên để xem những video mới nhất của em nhé. Chào mọi người nhé.